Toyota đã có mặt tại ô tô Trường Xuân. Với thiết kế hiện đại, năng động cùng động cơ GDI 1.5 lít chắc chắn sẽ đáp ứng tốt nhu cầu vận tải của nhiều quý khách hàng. Hãy cùng em khám phá những điểm nổi bật của dòng xe Toyota ở video ngày hôm nay nhé. Với thiết kế hiện đại, sang trọng, mặt ca lăng đa tầng hướng lên trên mang tính xu thế mới. Đèn chiếu sáng halogen dạng thấu kính giúp tập trung ánh sáng và tăng phạm vi quan sát cho xe. Cản trước thể thao năng động. Nội thất tiện nghi, thoải mái, ghế ngồi bọc da cao cấp, hệ thống giải trí hiện đại, điều hòa 2 chiều theo xe. Thùng bạc rộng rãi, tải trọng cao với kích thước lọt lòng thùng hàng với chiều dài là 3m050 và chiều rộng là 1m6, chiều cao của xe là 1m570, tải trọng cho phép chở của xe là 990 kg. Hãy đến ngay ô tô Trường Xuân để lái thử và trải nghiệm dòng xe Toyota này nhé. Và đừng quên follow kênh để biết thêm nhiều thông tin thú vị.